Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Tiếp tục với những món Tết và cũng nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ món khô heo tẩm mật ong. Món này thì làm rất là đơn giản, nhưng mà mình làm như thế nào để cho khô thiệt là thơm và đậm đà nè. Mình cần có cách chế biến và những nguyên liệu đó mình cho vào trong thịt nó phải đúng thì nó mới dậy được cái mùi thơm. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món khô heo tẩm mật ong với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị thịt trước. Diễm dùng thịt heo xay sẵn cho nó tiện nha. Và mình cần cho công thức này là 500g. Thịt heo xay thì mình nên lựa thịt heo có lượng mỡ từ 10 cho tới 30%. Mỡ 30% thì càng ngon nha. Mỡ ít thì cái khô nó sẽ bị khô hơn. Diễm lấy cái màng bọc thực phẩm đó, mình đậy lại cho kín. Rồi bây giờ mình mang thịt này mình cất vào trong tủ đông đá 30 phút nha. Còn nếu mà mình cất trong tủ lạnh thì 3-4 tiếng Diễm thấy thịt nó mới đủ lạnh. Trong thời gian này mình đi làm dầu màu điều. Dầu màu điều thì Diễm mua ở tiệm Việt bên đây thôi. Cái hũ nó là như vậy. Mình làm dầu màu điều đó để khi mà mình phết lên trên miếng khô, cái khô nó sẽ có cái màu đẹp hơn. Mình đong ra đây là 2 muỗng canh hạt điều màu. Dầu thì Diễm cho 100ml và Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Rồi mình bắt cái nồi dầu này lên bếp, mình để lửa trung bình thôi nha. Để bây giờ mình phi cho cái màu ở trong cái hạt điều màu nó tan ra. Mình cứ đảo đều ha. Thời gian thì cũng rất là nhanh. Khi mà mình thấy dầu sôi, nếu mình thấy dầu sôi nhiều quá mình có thể hạ lửa bớt cho tới khi mà mình thấy cái hạt điều màu nó chuyển sang cái màu nâu hoặc đen là mình nhắc khỏi bếp. Rồi mình đổ liền ra một cái rây ha. Như mình thấy ở đây nè, cái hạt điều màu nó đen như vậy. Vậy là mình đã thu được cái dầu màu điều có cái màu đỏ cam rất là đẹp. Để ở đây, bây giờ mình đi pha cái gia vị để mình ướp vào trong thịt. Gia vị này mình pha xong là mình trộn vô thịt liền. Vì vậy thịt đủ thời gian lạnh rồi mình hãy pha ha. Diễm có 15g đường, cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 2g bột tỏi. Tại vì khô này mình có thể làm, mình để lâu thì mình nên dùng bột tỏi hơn. Nếu mà mình không có bột tỏi thì mình có thể dùng tỏi tươi là 20g. Tiếp theo là 2g bột ngũ vị hương. Thì bột ngũ vị hương Diễm dùng hiệu này nha. Thật ra mình không cho bột ngũ vị hương này cũng được, nhưng mà Diễm cho để cho cái mùi nó thơm hơn. Diễm có thêm 1g bột ngò. Bột ngò này thì nếu mà mình không có đó thì mình có thể dùng rễ ngò cũng được. Nhưng mà có cái bột ngò thì làm cho cái mùi khô nó thơm hơn rất là nhiều. Tiếp theo Diễm có 6g dầu hào. Thì dầu hào Diễm dùng hiệu của Ly Kum Ki nha. Mình nên cân cho nó chính xác hơn là mình đong bằng muỗng. Tiếp theo là 5g nước tương. Diễm dùng nước tương hiệu Maggi. Cái nước tương này thì cái vị nó lạc chứ không phải mặn. Nước tương mình dùng để mình chấm. Và mình có thêm 5g nước mắm. Thì nước mắm này Diễm dùng cái vị Diễm thấy nó không có quá mặn. Cái độ đạm của nó thì khoảng 21% mà. Và để cho cái khô, cái mùi nó thiệt là thơm và nó đậm đà thì Diễm có thêm 50g cái sốt xá xíu là 2 muỗng canh. Thì sốt xá xíu Diễm dùng hiệu này ha. Tại vì mình không có cái chai rượu mai quế lộ chuẩn đó, nên Diễm thấy mình dùng cái sốt xá xíu này làm cho cái khô nó dậy mùi rất là thơm. Làm những món khô này thì mình phải có rượu mai quế lộ. Rượu mai quế lộ này của Diễm tự làm. Mình cho 5g ha. Thì tự làm là mình dùng 2 muỗng cà phê bột ngũ vị hương và 200ml rượu. Rượu mình có thể dùng rượu vodka hoặc là rượu trắng đều được. Nhưng mà khi Diễm nhận được chia sẻ cách làm của anh Phi Hùng thì anh có nói cái rượu này nó không thể nào ra được cái mùi chuẩn như là chai rượu mai quế lộ. Diễm để hình chai rượu mai quế lộ ở đây. Nếu mà mình tìm được mình cho vào thì cái mùi khô của mình ra rất là chuẩn luôn. Chai rượu này Diễm thấy ở Mỹ hay là ở Anh đều có bán, nhưng mà Diễm đặt mua gửi về Na Uy thì họ không có gửi. Mình cho thêm 2g tiêu. Nếu mà mình ăn cay được đó, mình cho thêm 1 muỗng cà phê bột ớt cay vào thì cái khô Diễm thấy rất là ngon luôn. Mình trộn cái hỗn hợp sốt này cho thật là đều nha. Rồi bây giờ mình lấy thịt ở trong tủ đông đá ra, mình trộn vô liền. Thịt cất tủ đông đá đó thì nó chỉ thiệt là lạnh thôi, chứ nó chưa có đông đá nha. Thực ra đông đá tí xíu cũng được, nhưng mà nếu mà đông đá cứng quá đó thì lúc mà mình nướng cái thời gian nó sẽ chênh lệch. Mình giữ cho thịt nó lạnh như vậy
để khi mà mình quết đó, thịt nó sẽ kết dính nè, nó tạo cái độ dẻo và khi ăn nó không có bị khô xác. Mình cho sốt vào thì mình trộn sơ lên, cho sốt nó thấm đều ha, không có cần trộn lâu đâu. Và để cho thịt nó kết dính, nó dẻo dễ dàng Diễm sẽ cho vào trong cái máy quết, tức là máy nhồi bột có cái cây quết đó, Diễm quết. Nếu mà mình không có cái máy quết thì mình có thể cho vào trong cái máy xay mình dùng cái lưỡi dao sắc nha, và mình xay sơ thôi, quan trọng là cho thịt nó kết dính, nó dẻo. Bật máy lên thì Diễm để cái số 2 nha, máy Diễm cái công suất là 1700W và mình quết ở cái tốc độ trung bình này trong khoảng thời gian là 3 phút thôi. Chỉ cho thịt nó dẻo và nó kết dính, không có bị nát ha, nếu mà nát quá thì sẽ không có ngon. Còn nếu mà mình không có máy xay cũng không có máy quết thì mình cứ cho vào trong cái thau đó rồi mình trộn thịt theo một chiều. Cứ trộn như vậy thì tự động thịt nó cũng dẻo và nó kết dính lại. Đó, như mình thấy ở đây, thịt nó dẻo ha, nhưng mà không hề bị nát nha. Và lúc này thịt nó cũng còn lạnh. Mình quết mà thịt nó nóng thì sẽ làm cho thịt nó dễ bị bở. Rồi bây giờ mình đi dàn mỏng thịt ra để mình nướng. Diễm dùng một cái tờ giấy nướng bánh, nó có kích thước là 38 x 42 cm. Nếu mà ở Na Uy đó mình mua cái giấy nướng pizza thì nó sẽ có kích thước như vậy. Thịt thì mình chia làm 2 phần bằng nhau nha, mỗi phần nó khoảng 290g. Đó, mình cho vào giữa tờ giấy và mình tém cho nó dẹp tí xíu. Sau đó Diễm sẽ xếp nó lại như vậy. Thì cái chiều ngang Diễm có đo ha, mình nên đo cho nó chuẩn, tại vì khi đo chuẩn mình nướng sẽ chính xác. Và cái độ mỏng của thịt Diễm thấy cũng rất là vừa. Mình xếp lại làm sao cho nó có cái chiều ngang là 18 cm nha. Mình dán vô như vậy thì tự động giấy nó dính nè. Rồi mình lật lại. Rồi bây giờ mình xếp hai đầu của miếng giấy lại. Rất là dễ. Và mình xếp làm sao để cho mình tạo được một cái hình chữ nhật nè, chiều ngang là 18 cm và chiều dài là 28 cm. Dưới cách xếp như vậy thì mình cán thịt ra rất là dễ dàng và miếng thịt nó cũng đều nữa. Diễm lấy cái cây cán bột nè, bây giờ mình cán ra. Mình cứ cán ra thôi, không sao hết, chỗ dày chỗ mỏng tí xíu nữa mình sẽ tán cho nó đều sao. Mình cứ cán ra ngay những cái góc nè, cho nó sát cái góc luôn nha. Làm như vậy thì Diễm thấy thịt nó vừa đều và rất là dễ dàng. Mình cán được một bên rồi đó thì mình có thể đo lại ha. Rồi mình xếp làm sao cho cái chiều dài của nó đủ 28 cm là được. Sau khi cán đều hết rồi đó thì mình cán lại thêm một lần nữa cho thịt nó dàn đều ra. Lúc cán thì cũng có thể có chỗ dày chỗ mỏng đó. Vì vậy sau khi mà cán xong Diễm cũng dùng tay và Diễm miết cái miếng thịt tí xíu để cho miếng thịt nó đều hơn nữa, thì khi mà mình làm xong cái miếng khô nó đẹp hơn. Nhìn như vậy thì mình thấy mỏng, nhưng mà thực ra lúc mà mình nướng lên thịt nó co lại, nó sẽ dày hơn. Và dưới công thức này đó thì mình nướng vừa một cái vỉ nướng của cái lò nướng, nó có dung tích là 76 lít luôn. Đó, Diễm cho cái miếng thịt vào, mình lật lên và bây giờ mình mở cái miếng giấy ra. Mình thấy làm rất là nhanh, dễ dàng và mình dàn cái miếng thịt nó đều lắm luôn. Diễm dùng kéo đó, Diễm cắt bớt phần này nha. Tại vì nếu mà mình để cho cái giấy nó dư ra nhiều thì khi mình nướng nó cũng bị cản nhiệt nữa. Rồi mình lấy cái miếng thịt thứ hai nè, mình để lên, mình xếp vô là nó vừa dặn với lại cái dĩ nướng luôn. Và trong thời gian này thì mình đi làm nóng cái lò nướng trước nha. Lò nướng nóng đủ rồi thì mình mới cho thịt vào trong lò mình nướng. Diễm để cái dĩ thịt này ở rãnh giữa của lò và mình nướng thịt ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian là 5 phút. Mình dùng cái chức năng nướng là 2 lửa trên và dưới và mình không bật quạt. Mình nướng cho thịt nó vừa chín thôi, tại vì nếu mà mình nướng kỹ quá thì cái nước ngọt ở trong thịt Diễm thấy nó chảy ra nhiều lắm. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái hỗn hợp sốt mật ong đó, mình phết lên trên thịt. Diễm lấy một muỗng canh dầu màu điều hồi nãy mình làm đó, Diễm cho vào một cái chén nè. Tiếp theo mình cho một muỗng canh mật ong. Và để cho thịt cái màu nó đẹp hơn mình nên dùng tí xíu màu đỏ thực phẩm nha. Với cái chai màu đỏ này thì Diễm cho 1/2 muỗng cà phê thì Diễm thấy nó lên màu đẹp rồi.
Nếu mà mình không có cho màu thực phẩm á, thì Diễm thấy lúc mà mình phết lên cái khô nó chỉ màu vàng thôi, còn cho thêm màu đỏ vào thì cái khô nó lên màu đậm đẹp hơn. Đây là thịt mà Diễm đã nướng được chính xác 5 phút luôn. Thì mình nhìn ở đây ha, thịt nó vừa chín. Thịt chín là mình rờ vào nó có một cái độ dai, và khi mà mình cầm lên á, cái miếng thịt nó không bị gãy hay là bị bể ha. Và mình thấy nó có ra tí xíu nước ở đây như vậy. Vì vậy nếu mà mình nướng lâu hơn nữa thì cái nước này lại chảy ra nhiều hơn, làm mất đi cái vị ngọt của thịt. Mình chia cái miếng thịt này ra làm 6 phần bằng nhau, tùy mình thích ha. Với cái kích thước này thì Diễm thấy mình chia 6 phần á, ra được cái miếng khô nó vừa ăn lắm. Mình cắt làm đôi, sau đó mình sẽ chia ra làm 3 nữa là mình được 6 miếng. Mình cũng có thể để nguyên cái miếng thịt như vậy để mình sấy, nhưng mà Diễm thấy á, mình cắt ra từng miếng như vậy á, mình sấy nó sẽ nhanh khô hơn. Và khi mình ăn mình không cần phải cắt nữa, rất là tiện. Để Diễm quay gần cái miếng thịt cho mình xem. Nó đã chín rồi ha, chín rất là vừa tới luôn. Nhưng mà lúc này thịt nó còn rất là mềm và ẩm. Mình xếp thịt ra một cái vỉ có rãnh như vậy để mình sấy cho nó dễ khô nha. Sau đó mình lấy cái hỗn hợp sốt mật ong nè. Trước khi phết lên thì mình phải khuấy cho nó đều ha. Tại mình để tí xíu là mật ong nó sẽ bị lắng ở bên dưới. Rồi mình phết đều hết lên trên một mặt của miếng khô. Sau khi phết xong thì mình mang khô này mình đi sấy. Theo như cách làm của anh Phi Hùng chia sẻ thì sau khi mình làm chín khô rồi thì mình cứ mang mình đi phơi cho khô nó khô lại là được. Nhưng mà bên Diễm không có nắng đó, vì vậy Diễm cho vào trong lò nướng Diễm sấy và Diễm phết luôn cái sốt mật ong lên cho cái khô cái màu nó đẹp. Mình sấy ở nhiệt độ là 70 độ C, 158 độ F ha, trong khoảng thời gian là 30 phút và mình sấy ở nhiệt có quạt nha. Sau 30 phút thì khô nó chưa có khô đâu. Mình chỉ lấy ra để bây giờ mình trở cái mặt khô và mình phết thêm một cái lớp mật ong lên nữa cho hai mặt của khô nó đều có cái màu đẹp. Lúc đầu Diễm phết thì Diễm chưa có cho màu, còn cái đợt phết này thì Diễm cho thêm màu đỏ vào thì Diễm thấy cái màu nó lên đẹp hơn. Đó, mình thấy cái màu đỏ nó đậm hơn chút ha. Sau khi phết đều hết mặt khô thì bây giờ mình tiếp tục mình cho vào trong lò nướng và mình sấy. Nhiệt độ cũng là 70 độ C, 158 độ F, có bật quạt nha, trong thời gian là 60 phút. Nếu mà mình phơi nắng thì Diễm nghĩ mình phải phơi ít nhất là 3 nắng thì cái khô này nó mới đạt. Đây là khô mà Diễm đã sấy thêm 60 phút nè. Bây giờ mình tiếp tục mình trở mặt khô và mình phết thêm một lớp mật ong nữa. Và mình sẽ mang mình sấy thêm một lần nữa. Vậy tổng cộng là mình sẽ phết cái lớp mật ong này 3 lần nha. Như vậy thì Diễm thấy cái miếng khô nó mới lên cái màu đẹp. Để hấp dẫn hơn thì mình có thể rắc thêm một ít mè rang vàng lên trên. Rắc mè thì Diễm thấy mình ăn liền. Chứ nếu mà ví dụ như mình làm mà mình để lâu thì Diễm thấy mình không cần rắc mè lên. Rồi bây giờ mình cho vào trong lò nướng mình sấy lần thứ 3 nha. Cũng ở nhiệt độ là 70 độ C, 158 độ F trong khoảng thời gian là 60 phút nữa. Tổng cộng thời gian mình sấy là 2 tiếng rưỡi thì Diễm thấy khô nó chưa có khô hẳn. Cái này thì phù hợp cho mình dùng cái nồi chiên không dầu để mình chiên khô khi mình ăn. Còn nếu mà mình muốn để khô được lâu và mình nướng trên lửa than hoặc là mình chiên trong dầu thì mình nên sấy khô 4 tiếng nha. Khô này mình nướng trên lửa than là ngon nhất. Và khi nướng thì mình phết thêm tí xíu mật ong lên, giúp cho cái khô nó có cái độ ẩm bên ngoài và nó cũng thơm màu đẹp nữa. Đây là khô mà Diễm đã sấy được 4 tiếng nè. Mình làm như vậy để chuẩn bị cho Tết rất là tiện. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được khô thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.